Những dịp ngư phồn vừa có chi nhánh tại Vinh Công Đồng Khởi, các bạn hãy tới thưởng thức để hưởng được nhiều ưu đãi hấp dẫn nha. Xin chào mọi người, lại đến Đức đây. Chi nhánh mới được thiết kế với tông màu đen chủ đạo, dường như tạo cảm giác trôi ngược về thời kỳ samurai hùng mạnh cùng tinh thần võ sĩ đạo, và cho ta một không gian ấm cúng vào mùa cuối năm. Để cho đỡ lăn tăn không biết gọi món gì thì mình sẽ gợi ý combo 3 loại bò tươi thượng hạng. Đây là loại bò mới vừa được mở bán tại Ngư Phồn. Điểm đặc biệt, thịt bò từ trang trại nhập khẩu trực tiếp về Việt Nam bằng đường hàng không. Bò tươi mềm không qua đông đá, giữ mát hoàn toàn ở nhiệt độ từ 0 tới 2 độ C, nên hương vị và chất lượng gần như được nguyên vẹn. Hay bò Wagyu trứng cuộn cá chuồng. Bò Wagyu được mệnh danh là loại bò đắt nhất thế giới. Với tiêu chuẩn A5 thì tại Ngư Phồn là một tiêu chuẩn cao cấp nhất, nhưng mà giá thì cũng rất hợp lý. Điểm đặc biệt nhất của bò Wagyu chính là vân mỡ cẩm thạch có 102, dày đặc và trải khắp bề mặt thịt. Khi ăn có cảm giác mềm mại tan ở trong miệng. Thịt nướng chín thơm lừng cuộn cùng với trứng cá chuồng, rong biển, chấm lòng đỏ trứng gà rất ngon và làm miệng. Món này thì bạn phải nên thử. Và tụi mình còn kêu thêm dẻ sườn bò từ Subo sốt momi. Dẻ sườn bò bản lớn được ướp với công thức sốt bí truyền của Ngư Phồn trong hũ Subo cùng với các loại rau